Trong Kinh Địa Tạng có nói, trước khi chúng ta đi du lịch, tốt nhất trước khi đi du lịch 1 tuần, phải tụng Kinh Địa Tạng, niệm danh hiệu Bồ Tát Địa Tạng đủ vạn biến, thì hành trình du lịch của bạn sẽ được thiện thần phù hộ, trên hành trình được bình an. Tại vì sau đọc kinh này và niệm danh hiệu Địa Tạng, có thể được bình an vậy. Những quỷ thần này quan hệ vô cùng mật thiết đối với Bồ Tát Địa Tạng. Bạn có thể tôn kính Bồ Tát Địa Tạng, tu học theo pháp môn Bồ Tát Địa Tạng. Họ nhìn thấy sanh tâm hoan hỷ, họ sẽ lễ kính đối với bạn. Cho nên những chỗ nguy hiểm này, bạn luôn luôn có thể tránh được tai nạn hung dữ.